Đánh giá về chiến thắng của ông Donald Trump trong cuộc chạy đua vào Nhà Trắng cũng như tương lai của nước Mỹ khi ông lên cầm quyền, truyền hình thông tấn đã có cuộc trao đổi với tiến sĩ Bùi Thị Phương Lan, nguyên Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu châu Mỹ. Kính mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Xin chào bà, cảm ơn bà đã nhận lời phỏng vấn của truyền hình thông tấn. Trước hết thì bà nhận xét như thế nào về kết quả của cuộc bầu cử Mỹ năm nay ạ? Bao giờ cũng thế, khi mà có cái kết quả cuối cùng của một cuộc tổng tuyển cử thì bao giờ cũng có một nửa nước Mỹ vui mừng và một nửa nước Mỹ thất vọng. Thế nhưng mà cái thái cực của cảm xúc trong cái cuộc bầu cử năm nay nó mạnh hơn mọi cái cuộc bầu cử khác rất nhiều. Có lẽ là vì cái thế giới quan, cái tầm nhìn định hướng cho nước Mỹ mà hai ứng cử viên của hai chính đảng đưa ra nó quá khác nhau, quá khác biệt. Đặc biệt là về phía ông Trump. Cái kết quả hôm nay ấy, nó nói lên một cái sự chuyển biến rất lớn, có thể nói là sự chuyển biến một cách căn bản trong rất nhiều lĩnh vực mà nước Mỹ trong 4 năm tới có thể sẽ thực hiện. Vâng, kết quả này được cho là rất bất ngờ, nhất là khi mà dư luận trong nước và quốc tế thì đều nghiêng về chiến thắng dành cho cựu Ngoại trưởng Mỹ Hillary Clinton. Vậy theo bà thì nguyên nhân nào đã dẫn đến cái chiến thắng ngoạn mục của ông Donald Trump như vậy ạ? Trước hết là với cái sự thay đổi của truyền thông, với cái sự thay đổi của cách sống của người Mỹ, và bản thân ông Donald Trump là một cái ngôi sao của truyền hình thực tế, và ông là doanh nhân, thậm chí là đã thành công lên đến mức tỷ phú, thì ông là một người hết sức là nhạy bén và ông rất biết cách sử dụng các cái công cụ để mà giúp người ta đạt đến quyền lực chính trị. Cái thứ hai là chúng ta cũng không được quên cái sự ngạc nhiên tháng 10. Khi mà FBI mở lại cuộc điều tra thì cái độ dẫn trước của bà Clinton từ 10 đến 12% tụt ngay xuống chỉ còn có 1 đến 2%. Cái thứ ba là tôi muốn nói đến cái thông điệp tranh cử. Ông Donald Trump đã khai thác được những cái mà các chính trị gia khác đều nhìn thấy nhưng chưa khai thác được thành công. Trong nhiều năm qua, cái sự phát triển của toàn cầu hóa đặt cái người lao động Mỹ vào một cái trạng thái tâm lý hết sức là bất ổn, tạo nên một cái làn sóng chống toàn cầu hóa, chống cái sự hội nhập. Thế và chúng ta cũng thấy là trong cái khủng hoảng tài chính toàn cầu thời gian qua thì cái tầng lớp trung lưu của Mỹ bị thu nhỏ lại rất nhiều. Thế do đó là họ cũng có những cái sự bất bình của họ. Có thể nói là ông Trump, ông đã chiến thắng bởi là ông đã khuấy động được cái sự bất bình đấy, khuấy động được cái sự bực tức đó. Vâng, như bà vừa đề cập thì ông Donald Trump gần như không có kinh nghiệm nào về quản lý nhà nước. Vậy theo bà thì ông sẽ phải đưa ra một cái chương trình nghị sự như thế nào để đưa nước Mỹ vĩ đại trở lại như tuyên bố tranh cử của ông? Tôi nghĩ là trước tiên là ông cần hàn gắn những cái tổn thương mà ông đã gây nên, đó là những cái cộng đồng thiểu số, ví dụ như là những người Mỹ Latin, đó là những người da màu mà ông đã có nhiều cái ám chỉ trích, đó là đối với những người phụ nữ. Thế còn về mặt chính sách thì tôi nghĩ là có nhiều chính sách lớn mà ông tuyên bố ngay từ đầu là ông sẽ thay đổi ngay lập tức khi lên làm tổng thống. Trước tiên là Obamacare. Thế nhưng mà thay thế bằng cái gì và làm như thế nào cũng là một vấn đề. Vì như thế thì lại phải dấy lên một cái cuộc tranh luận toàn quốc cũng như là ở từng bang một để mà xây dựng lên một cái luật bảo hiểm y tế mới mà có được cái sự đồng thuận lớn. Trong đối ngoại thì chúng ta có thể thấy rõ là ông là một thương gia, ông là một doanh nhân. Do đó là những cái quan tâm lớn của ông, những cái cách ứng xử của ông đối với thế giới là cái sự tính toán hơn thiệt về tài chính. Ông không ủng hộ cái sự hình thành các cái khối thương mại lớn, ví dụ như là TPP chẳng hạn. Ông không đề cao cái vai trò của các diễn đàn đa phương như trước đây nữa, như cái quan điểm của Mỹ trong nhiều năm qua nữa. Và như thế thì chúng ta cũng lại phải chuẩn bị cho một cái sự thay đổi rất lớn, đó là những cái thay đổi trong cái chính sách đối ngoại của Mỹ, trong cái chiến lược toàn cầu của Mỹ. Vâng, một lần nữa xin cảm ơn bà.